chuyện Cậu bé thông minh. Ngày xưa có một ông vua sai một viên quan đi dò la khắp đất nước để tìm người tài giỏi. Viên quan ấy đã đi rất nhiều nơi, đến đâu ông cũng đưa ra những câu đố oái oăm để hỏi mọi người. Mất rất nhiều công, nhưng viên quan vẫn chưa tìm được người nào ưng ý, tài giỏi. Một hôm, viên quan đi qua một cánh đồng làng kia, chợt thấy bên vệ đường có hai cha con đang làm ruộng. Cha đánh trâu cày, con đập đất. Viên quan dừng lại hỏi: "Này ông lão kia, trâu ông cày ngày được mấy đường?" Người cha đứng ngẩn ra, chưa biết trả lời thế nào, thì đứa con chừng 7-8 tuổi nhanh miệng hỏi vặn lại tên quan: "Xin hỏi ông câu này, nếu ông trả lời được ngựa của ông đi ngày được mấy bước, thì tôi sẽ nói cho ông biết cha tôi cày một ngày được mấy đường." Viên quan nghe hỏi lại như thế thì há hốc miệng sửng sốt, không biết đáp sao cho ổn. Ông thầm nghĩ: nhất định nhân tài ở đây rồi, chả phải tìm đâu nữa mất công. Quan bèn hỏi họ làng xã quê quán của hai cha con, rồi phi ngựa một mạch về tâu với vua. Nghe nói vua mừng lắm, nhưng để biết đích xác hơn, vua bèn sai cho cả làng ấy 3 thúng gạo nếp, 3 con trâu đực, và ra lệnh phải nuôi làm sao cho 3 con trâu ấy đẻ thành 9 con. Hẹn năm sau đem nộp đủ, nếu không cả làng sẽ phải chịu phạt tội. Khi dân làng nhận được lệnh của vua, ai nấy đều tưng hửng và lo lắng, không thể hiểu thế là thế nào. Bao nhiêu cuộc họp làng, bao nhiêu lời bàn tán, vẫn không nghĩ ra được cách gì giải quyết cả. Từ trên xuống dưới, mọi người ai lấy đều coi là tai vạ. Việc này đến tai em bé, con người thợ cày. Em liền bảo cha: "Chả mấy khi được vua ban, cha cứ thưa với cả làng làm thịt 2 con trâu, đổ 2 thúng gạo nếp để cho mọi người ăn một trận cho sướng miệng. Còn 1 trâu, 1 thúng gạo, ta sẽ xin làng đi để làm phí tổn cho cha con ta chảy kinh lo việc đó." Người cha nói: "Đã ăn thịt rồi còn lo liệu thế nào? Mày đừng có làm dại mà bay đầu đó con." Nhưng người con quả quyết: "Cha cứ mặc con lo liệu, thế nào cũng xong xuôi mọi việc." Người cha vội vàng gia đình trình bày câu chuyện với cả làng. Cả làng nghe nói xong còn ngờ vực, bắt cha con phải làm giấy cam đoan rồi mới dám ngả trâu đánh chén. Sau đó mấy hôm, hai cha con khăn gói lên đường tiến về kinh. Đến hoàng cung, con bảo cha đứng đợi ở ngoài, còn mình thì nhân lúc mấy tên lính gác vô ý, bé liền lẻn vào sân rồng rồi khóc lên. Vua sai lính điệu vào và phán hỏi: "Cậu bé kia, có việc gì? Sao lại đến đây mà khóc?" "Tâu đức vua," cậu bé đáp, "mẹ con không may mất sớm, cha con không chịu để em bé cho con chơi, mà cứ để cho con như thế này, cho nên con khóc ạ. Con tâu với đức vua phán cho cha con để cho con được nhờ ạ." Nghe nói vậy, vua và các triều thần đều bật cười. Vua phán: "Nếu con muốn có em thì phải bảo bố con kiếm vợ khác, chứ bố con là giống đực, làm sao mà đẻ được." Em bé bỗng tươi tỉnh: "Thế sao cả làng con lại có lệnh là bắt nuôi 3 con trâu đực để đẻ thành 9 con nộp cho vua? Giống đực thì làm sao mà đẻ được kia chứ?" Vua cười và bảo: "Ta thử đấy thôi. Thế người làng không biết mà đem trâu ấy ra ngả thịt mà ăn với nhau hay sao?" "Tâu đức vua, làng chúng con sau khi nhận được trâu và gạo nếp, biết lộc của vua nên đã làm cỗ ăn mừng cả rồi." Vua và đình thần đều cho rằng cậu bé thông minh, nên vua còn muốn thử cho đến cùng. Qua hôm sau, hai cha con khi đang ăn cơm ở nhà công quán, bỗng sứ giả nhà vua mang đến cho
hai cha con một con chim sẻ và bắt họ phải dọn thành 3 cỗ thức ăn. Em bé nhờ cha cho mình một cây kim may rồi đưa sứ giả và bảo: ông hãy về cầm cây kim này tâu với đức vua, rèn cho tôi thành một con dao để tôi xẻ thịt chim. Vua nghe nói từ đó rất thán phục cậu bé, và lập tức vua cho gọi cả hai cha con vào, ban thưởng rất hậu. Một thời gian sau, khi đất nước đang bị lăm le, nước láng giềng sang chiếm bờ cõi của nhà vua. Để dò xem bên này có nhân tài hay không, họ mời sai sứ giả sang, mang một chiếc vỏ ốc vặn xoắn rất dài, rỗng ở hai đầu, rồi đố làm sao mà sâu được sợi chỉ mảnh xuyên qua đường ruột ốc. Sau khi nghe sứ thần trình bày mục đích cuộc đi sứ, vua quan đưa mắt nhìn nhau, không trả lời được câu đố oái oăm, tức thì tỏ ra thua kém và thừa nhận sự lép vế của mình đối với nước láng giềng. Các triều thần đều vò đầu suy nghĩ, có người thì dùng miệng hút, có người thì bôi sáp vào sợi chỉ để cho sợi chỉ cứng lên để dễ sâu. Nhưng tất cả mọi cách đều vô hiệu. Bao nhiêu ông trạng, bao nhiêu nhà thông thái triệu vào cũng đều lắc đầu và bó tay. Cuối cùng triều đình đành tìm cách mời sứ thần tạm nghỉ ở công quán, và để có thì giờ để hỏi ý kiến cậu bé thông minh ngày nọ. Một viên quan mang dụ chỉ của vua đến nhà cậu bé, lúc cậu bé còn đang đùa nghịch ở sau nhà. Nghe vua trình bày ngọn ngành câu đố của sứ giả nước láng giềng, em bé không đáp, chỉ hát có một câu: tang tinh tang, bắt con kiến càng, buộc chí ngang lưng, bên thời lấy dây mà bưng, bên thời bôi mỡ, kiên mừng kiên sang, tang tinh tang. Rồi cậu bé thông minh liền bảo: không cần phải tôi lên triều làm gì, cứ theo cách đó là sâu được ngay. Viên quan nghe nói sung sướng lật đật trở về tâu vua. Vua và các triều thần nghe nói như mở cờ trong bụng. Quả nhiên con kiến càng đã sâu được sợi chỉ xuyên qua đường ruột ốc trước con mắt thán phục của sứ giả nước láng giềng. Rồi sau đó vua phong cho em làm trạng nguyên. Vua sai xây dựng dinh thự ở bên hoàng cung cho em, để tiện hỏi han và tham vấn ý kiến. Thế là cậu bé thông minh ngày nào đã trở thành trạng nguyên của đất nước rồi đấy.